Bạn đã bao giờ tự hỏi tại sao có rất nhiều người chọn niệm Nam Mô A Di Đà Phật mỗi ngày? Liệu có phải vì họ nghĩ câu niệm này mang lại may mắn? Hay có điều gì đó sâu xa hơn, vượt ra ngoài những gì chúng ta thường nghĩ? Câu niệm Nam Mô A Di Đà Phật xuất hiện trong vô số bài kinh, buổi lễ và là câu niệm quen thuộc của biết bao người, nhưng thực tế thì có mấy ai thật sự hiểu rõ ý nghĩa sâu thẳm của nó? Hãy thử nghĩ xem, nếu câu niệm này thực sự có khả năng thay đổi tâm hồn, mang lại sự an nhiên và bình an, thì chắc chắn nó phải ẩn chứa một sức mạnh kỳ diệu nào đó, phải không? Trong video này, chúng ta sẽ cùng khám phá lý do vì sao việc niệm Nam Mô A Di Đà Phật lại có ý nghĩa đến vậy, và biết đâu, bạn sẽ nhận ra rằng câu niệm ấy không chỉ là một lời cầu nguyện mà còn là chìa khóa mở ra những bí mật trong tâm hồn. Bạn đã thực sự hiểu hết về câu niệm này chưa? Nếu chưa, đừng bỏ lỡ, hãy ở lại và cùng tìm hiểu với chúng tôi. Để hiểu được sức mạnh và giá trị của câu niệm Nam Mô A Di Đà Phật, chúng ta cần phân tích từng phần. Nam Mô là một từ tiếng Phạn, có nghĩa là quy y, kính lễ hoặc phụng thờ. Khi niệm Nam Mô, chúng ta đang thể hiện lòng thành kính của mình đối với Đức Phật và bày tỏ ý nguyện nương tựa vào sự giác ngộ của Ngài. Đây cũng là lời cam kết tinh thần rằng chúng ta sẽ cố gắng sống theo những nguyên tắc cao thượng mà Phật đã dạy. Điều này cũng có nghĩa là khi ta niệm Nam Mô, ta đang hướng lòng mình về Phật Pháp với một tâm hồn trong sáng, sẵn sàng bỏ qua những tham sân si trong cuộc sống để hòa mình vào trí tuệ vô biên mà Phật đã khai mở. A-di-đà Phật là danh hiệu của một vị Phật đặc biệt trong Phật giáo Đại Thừa, được biết đến là Phật của vô lượng quang và vô lượng thọ. Danh hiệu này biểu trưng cho một sức mạnh từ bi và trí tuệ vô tận, mang lại sự bình an và sáng suốt cho những ai thành tâm hướng về Ngài. Khi niệm A-di-đà Phật, ta không chỉ niệm tên của một vị Phật, mà còn nhắc nhở bản thân rằng mình cũng có khả năng đạt được sự bình an và sáng suốt giống như ánh sáng của Ngài, nhắc nhở ta tu tập để giải thoát những đau khổ và đạt đến sự an nhiên. Nói một cách dễ hiểu, khi ta niệm câu này, tâm ta không chỉ hướng về Phật, mà chính câu niệm sẽ làm cho những phiền não tan biến dần, tạo nên sự thanh tịnh trong tâm hồn. Đôi khi, nhiều người niệm Phật chỉ vì đó là thói quen, nhưng nếu không hiểu ý nghĩa thực sự của câu niệm, tâm ta sẽ khó mà đạt được sự an lành. Hiểu rõ và niệm với lòng thành kính sẽ giúp ta nhận ra được sức mạnh thực sự của câu niệm này, giúp mở lối cho sự giải thoát khỏi khổ đau và phiền não. Câu niệm Nam Mô A Di Đà Phật giống như một tấm gương soi giúp ta thấy rõ bản thân, giúp ta gạn lọc những ý nghĩ bất thiện, và từng bước một, giúp ta tiến gần hơn đến sự an vui và giác ngộ. Bây giờ chúng ta đã hiểu ý nghĩa của câu niệm Nam Mô A Di Đà Phật, nhưng câu hỏi tiếp theo là tại sao việc niệm Phật lại có tác dụng mạnh mẽ đến vậy? Niệm Phật không chỉ là một phương pháp thực hành mà còn là một con đường dẫn đến giác ngộ và bình an nội tâm. Hãy cùng tìm hiểu những lợi ích sâu xa mà việc niệm Phật mang lại nhé. Cuộc sống đầy rẫy những lo âu, căng thẳng, và nhiều khi, những suy nghĩ tiêu cực khiến chúng ta không thể nào an yên. Khi ta niệm Nam Mô A Di Đà Phật, tâm trí ta sẽ hướng về sự sáng suốt và từ bi của Phật A Di Đà. Đây giống như một chiếc neo giúp chúng ta bám vào để tránh khỏi những dòng suy nghĩ bất an và những cảm xúc tiêu cực. Mỗi lần niệm Phật là một lần chúng ta tự nhắc nhở mình buông bỏ những muộn phiền và quay trở về với sự an tịnh. Đây chính là lý do tại sao niệm Phật được ví như một liệu pháp tâm linh, giúp chữa lành và làm thanh tịnh tâm hồn. Trong Phật giáo, việc niệm Phật còn là một cách để tích lũy công đức. Mỗi lần niệm là một lần ta gieo duyên lành, không chỉ cho kiếp sống hiện tại mà còn cho những kiếp sống mai sau. Theo lời dạy của Đức Phật, công đức được tích lũy qua việc niệm Phật là công đức hướng đến sự giải thoát, vì ta đang đưa tâm về với con đường giác ngộ. Hơn nữa, mỗi câu niệm cũng là một hành động tinh tấn, giúp ta gieo mầm cho tâm từ bi và trí tuệ. Điều này cũng giúp cho những ai xung quanh ta cảm nhận được năng lượng tích cực và yên bình từ chính chúng ta, tạo nên môi trường sống thanh tịnh hơn. Khi đã có nền tảng vững chắc, tâm trí ta sẽ dần dần bớt lệ thuộc vào vật chất và những thứ tạm bợ xung quanh, thay vào đó là sự kết nối sâu sắc với đạo lý và trí tuệ vô biên. Đây chính là giá trị cốt lõi mà việc niệm Phật mang lại cho hành trình giác ngộ của chúng ta. Phật giáo dạy rằng, niệm Nam Mô A Di Đà Phật là cách để chúng ta xây dựng một mối liên hệ sâu sắc với Đức Phật A Di Đà và hướng tới cảnh giới cực lạc. Đây là cảnh giới mà trong đó không có khổ đau, phiền não, chỉ có sự an vui và giải thoát. Niệm Phật giúp chúng ta đặt tâm nguyện được nương nhờ vào trí tuệ và lòng từ bi của Phật A Di Đà, đồng thời nuôi dưỡng hy vọng và nguyện lực để một ngày nào đó có thể vãng sanh về cực lạc, nơi không còn những chấp niệm và phiền não. Như vậy, niệm Nam Mô A Di Đà Phật không chỉ là một câu kinh đơn thuần, mà là một pháp môn có khả năng an định tâm hồn, tích lũy công đức, mở lối cho sự giác ngộ và dẫn dắt ta đến với cảnh giới an lành của Phật A Di Đà. Thực hành câu niệm này đều đặn mỗi ngày sẽ giúp chúng ta từng bước thoát khỏi phiền não và dần dần đạt đến sự bình an thực sự.
Đó cũng chính là lý do tại sao ngày càng nhiều người niệm Nam Mô A Di Đà Phật như một cách sống, không chỉ để cầu nguyện mà còn để trưởng dưỡng tâm hồn. Trong nhịp sống hiện đại, căng thẳng và lo âu là những cảm xúc mà ai cũng trải qua. Khi ta niệm Nam Mô A Di Đà Phật, nhịp điệu của câu niệm giúp cho tâm trí ta dịu lại, không còn tập trung vào những suy nghĩ rối bời hay lo lắng. Mỗi lần niệm Phật là một lần chúng ta ngừng lại để kết nối với sự tĩnh lặng bên trong. Điều này giống như một phương pháp thiền định đơn giản nhưng hiệu quả, giúp chúng ta làm sạch tâm trí khỏi những lo âu và áp lực. Từ đó, tinh thần của chúng ta trở nên nhẹ nhàng và bình an hơn. Việc niệm Phật đòi hỏi sự chú tâm và tập trung, giúp chúng ta rèn luyện khả năng đưa tâm trí trở về hiện tại thay vì lạc vào những suy nghĩ phân tán. Với mỗi câu niệm Nam Mô A Di Đà Phật, chúng ta học cách hướng tâm vào một điểm, giữ cho đầu óc không bị xao lãng. Khi niệm Phật đều đặn, khả năng tập trung của chúng ta được cải thiện rõ rệt. Điều này không chỉ hữu ích trong quá trình tu tập mà còn giúp chúng ta tỉnh thức hơn trong công việc và cuộc sống hàng ngày. Từ đó, chúng ta dễ dàng xử lý công việc một cách hiệu quả và sáng suốt hơn. Niệm Nam Mô A Di Đà Phật không chỉ giúp thanh lọc tâm trí mà còn giúp chúng ta nuôi dưỡng lòng từ bi và sự bao dung. Mỗi câu niệm là một lời nguyện hướng đến sự từ bi, hòa nhã và vị tha, không chỉ cho bản thân mà còn cho những người xung quanh. Khi niệm Phật, chúng ta dần dần học cách buông bỏ sự ích kỷ, và thay vào đó là lòng thương yêu và sự bao dung đối với mọi người. Niệm Phật giúp chúng ta mở lòng hơn, dễ dàng tha thứ và chấp nhận, từ đó cải thiện các mối quan hệ và tạo nên một cuộc sống hòa hợp, hạnh phúc. Niệm Nam Mô A Di Đà Phật không chỉ giúp cho tâm chúng ta an yên, mà còn tạo ra năng lượng tích cực lan tỏa ra xung quanh. Khi tâm chúng ta bình an, môi trường xung quanh cũng sẽ trở nên dễ chịu hơn, giúp những người khác cũng cảm thấy thoải mái và an lạc. Khi duy trì thói quen niệm Phật, chúng ta không chỉ cải thiện đời sống của mình mà còn góp phần tạo ra một không gian sống tích cực và an lành cho gia đình, bạn bè và cộng đồng. Đó cũng chính là cách mà chúng ta góp phần xây dựng một xã hội hòa bình và an vui hơn. Ngoài tác dụng tâm linh, nhiều nghiên cứu đã chỉ ra rằng việc niệm Phật có thể cải thiện sức khỏe tinh thần và thậm chí là thể chất. Khi tâm trí an ổn, cơ thể cũng sẽ được thư giãn, hệ thần kinh giảm căng thẳng, nhịp tim ổn định hơn, từ đó nâng cao sức khỏe tổng thể. Việc thực hành niệm Phật đều đặn có thể hỗ trợ cho giấc ngủ sâu, giảm thiểu nguy cơ mắc các bệnh liên quan đến stress và lo âu, mang lại trạng thái tinh thần khỏe mạnh và lạc quan. Như vậy, câu niệm Nam Mô A Di Đà Phật không chỉ là một lời cầu nguyện mà còn là một phương pháp hiệu quả giúp chúng ta giảm căng thẳng, nâng cao sự tập trung, phát triển lòng từ bi, tạo ra năng lượng tích cực và thậm chí cải thiện sức khỏe tinh thần. Đây là những giá trị mà bất kỳ ai cũng có thể cảm nhận và thụ hưởng ngay trong cuộc sống hàng ngày. Hãy thử dành thời gian mỗi ngày để niệm Phật và trải nghiệm những thay đổi tích cực trong tâm hồn và cuộc sống của mình. Qua những nội dung chúng ta đã chia sẻ, có thể thấy rằng việc niệm Nam Mô A Di Đà Phật không chỉ là một hành động trong tôn giáo mà còn là một phương pháp thực hành tâm linh mang lại sự bình an và hạnh phúc thực sự cho tâm hồn. Mỗi lần niệm Phật là một lần chúng ta gieo hạt giống an lành, xây dựng nền tảng cho một cuộc sống thanh tịnh và trí tuệ. Điều quan trọng là khi hiểu được ý nghĩa và lợi ích của câu niệm này, chúng ta sẽ cảm nhận sâu sắc hơn giá trị của nó, từ đó hành trì với một tâm thức sáng suốt và đầy sự thành kính. Chính điều đó sẽ giúp chúng ta mở ra những chân trời mới trong hành trình tìm về sự an vui và giải thoát. Hãy thử dành thời gian mỗi ngày để niệm Nam Mô A Di Đà Phật và cảm nhận sự chuyển biến trong cuộc sống của mình. Có thể một ngày nào đó, bạn sẽ nhận ra rằng sự bình an thật sự luôn ở ngay trong chính tâm mình. Còn rất nhiều điều thú vị về Phật Pháp mà chúng tôi sẽ chia sẻ trong những video tiếp theo. Nếu bạn cảm thấy chủ đề này hữu ích, hãy nhấn like để ủng hộ, chia sẻ để lan tỏa điều tốt đẹp, và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những nội dung tiếp theo. Biết đâu, mỗi video lại mở ra thêm một cánh cửa mới, giúp bạn khám phá thêm về chính mình. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe, và hẹn gặp lại trong những chủ đề hấp dẫn sắp tới.